Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với All Star Sport, kênh cập nhật nhanh nhất, nóng nhất những tin tức bóng đá trong nước và quốc tế. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào cùng chúng tôi. Và bây giờ, hãy cùng đến với những thông tin thể thao hấp dẫn nhất hôm nay. Thưa quý vị, trận giao hữu giữa Brazil và Senegal đã để lại một nỗi lo khổng lồ cho Arsenal. Phút thứ 64, trung vệ trụ cột Gabriel Magalhaes bất ngờ ôm vùng háng, nằm sân trong đau đớn và lập tức ra dấu xin thay người. Anh rời sân với dáng đi tập tễnh trong sự lo lắng tột độ của các bác sĩ. Điều đáng nói là chấn thương này hoàn toàn không bất ngờ. Theo nhiều nguồn tin, Gabriel đã gặp vấn đề từ trước trận. Anh phải khởi động riêng, không thể hội quân cùng toàn đội Brazil. Vậy mà, bất chấp những tín hiệu cảnh báo, Brazil vẫn để anh ra sân đá chính ngay từ đầu, và hậu quả thì đã xảy ra, đúng như lo ngại của Arsenal. Arsenal nổi giận vì sao Brazil lại mạo hiểm đến vậy. Không chỉ người hâm mộ, mà ngay cả đội ngũ y tế Arsenal cũng tức giận ra mặt. Brazil hoàn toàn có nhiều trung vệ chất lượng như là Eder Militao, Alex Sandro hay là Marquinhos. Họ có đủ lựa chọn để xoay tua trong một trận giao hữu không quá quan trọng. Nhưng thay vì bảo vệ một trụ cột đang gặp nguy cơ chấn thương, họ vẫn mạo hiểm tung Gabriel vào sân và khiến Arsenal phải trả giá. Nhiều chuyên gia đã chỉ trích quyết định này, cho rằng Brazil xử lý thiếu cẩn trọng và phớt lờ rủi ro. Huấn luyện viên Carlo Ancelotti lên tiếng, xác nhận tin dữ. Ngay sau trận đấu, huấn luyện viên Carlo Ancelotti đã xác nhận rằng trung vệ của Arsenal gặp vấn đề ở cơ khép, một vị trí cực kỳ nhạy cảm đối với cầu thủ phòng ngự. Ông cho biết Gabriel cần được kiểm tra thêm vào ngày mai để xác định mức độ tổn thương. Không chỉ dừng lại ở đó, huấn luyện viên Ancelotti còn gửi lời xin lỗi đến Arsenal, thừa nhận rằng tình huống này thật sự đáng tiếc. Tuy nhiên, lời xin lỗi không thể thay đổi thực tế rằng Arsenal đang đối mặt với nguy cơ mất trung vệ chủ lực. Thời điểm không thể xấu hơn cho Arsenal. Chấn thương của Gabriel đến đúng vào thời điểm mà Arsenal đang chuẩn bị cho trận derby Bắc London đầy căng thẳng. Đây là trận đấu sống còn, nơi hàng phòng ngự của Arsenal luôn cần sự chắc chắn tuyệt đối. Gabriel vốn là mảnh ghép quan trọng nhất trong hệ thống của huấn luyện viên Mikel Arteta. Anh kết hợp hoàn hảo với William Saliba để tạo thành bộ đôi trung vệ tốt bậc nhất Premier League hiện tại. Việc anh có thể vắng mặt ở trận derby khiến Arsenal như ngồi trên đống lửa. Câu chuyện chấn thương của Gabriel Magalhaes không chỉ là một sự cố đáng tiếc, mà còn là lời cảnh tỉnh về cách các đội tuyển quốc gia sử dụng cầu thủ trong những trận giao hữu, vốn không quá quan trọng. Arsenal đang chờ kết quả kiểm tra cuối cùng, và người hâm mộ thì chỉ biết cầu nguyện rằng trung vệ số 1 của họ không gặp vấn đề quá nghiêm trọng. Thẻ đỏ gây tranh cãi, Ronaldo mất bình tĩnh trong trận thua 0-2. Trong trận đấu đầy thất vọng khi Bồ Đào Nha để thua Iceland với tỷ số 0-2, cái tên thu hút mọi ánh nhìn lại không phải người ghi bàn, mà chính là Cristiano Ronaldo. Phút thi đấu quyết định, Ronaldo bị truất quyền thi đấu sau một pha vung tay trúng mặt cầu thủ Zaraoze. Tình huống ấy diễn ra nhanh, nhưng hậu quả của nó thì vô cùng lớn. Ngay sau tấm thẻ đỏ, CR7 tỏ ra cực kỳ bực bội. Anh rời sân với gương mặt lạnh như băng, từ chối mọi câu hỏi và không đưa ra bất kỳ phát biểu nào sau trận đấu. Một hình ảnh khiến người hâm mộ Bồ Đào Nha càng thêm lo lắng. Bruno Fernandes lên tiếng, tiết lộ phản ứng thật của Ronaldo. Tiền vệ Bruno Fernandes, người đeo băng đội trưởng khi Ronaldo rời sân, đã chia sẻ về tâm trạng của đàn anh sau trận đấu. Theo Bruno, Ronaldo biết mình đã mắc sai lầm. Một lời nói ngắn gọn nhưng đủ để thấy CR7 hiểu rõ mức độ nghiêm trọng của hành động này. Bồi thêm vào đó là nỗi thất vọng khi đội nhà thua 0-2 trước, một đối thủ bị đánh giá yếu hơn. Bruno Fernandes cũng thừa nhận rằng Bồ Đào Nha chuyền bóng quá chậm, thiếu sự trực diện, và đó là một phần lý do khiến họ thất bại hoàn toàn. Án phạt treo giò, Ronaldo có thể vắng mặt tới 3 trận. Sau sự cố này, Liên đoàn bóng đá Bồ Đào Nha, FPF đang gấp rút chuẩn bị hồ sơ để khiếu nại lên FIFA với hy vọng giảm nhẹ án phạt cho Ronaldo. Theo điều lệ kỷ luật của FIFA, nếu lỗi không nghiêm trọng, Ronaldo sẽ bị cấm 1 trận. Nếu bị kết tội phạm lỗi nghiêm trọng, anh có thể bị cấm 2 trận. Và nếu bị xem là hành vi bạo lực, mức phạt thậm chí có thể lên tới 3 trận. Đây là thông tin khiến người hâm mộ Bồ Đào Nha đứng ngồi không yên, bởi án treo giò kéo dài có thể ảnh hưởng trực tiếp đến vòng loại World Cup sắp tới. Và tuần định mệnh, FIFA chuẩn bị ra phán quyết cuối cùng. Theo kế hoạch, FIFA sẽ công bố quyết định chính thức trong khoảng 3 tuần nữa. Đây sẽ là khoảng thời gian đầy căng thẳng đối với cả Ronaldo, FPF và toàn đội tuyển Bồ Đào Nha. Hiện tại, Ronaldo chỉ chắc chắn vắng mặt ở trận đấu với Armenia trong khuôn khổ vòng loại World Cup 2026.
Nhưng nếu FIFA đánh giá mức độ nghiêm trọng cao hơn, CR7 hoàn toàn có thể vắng mặt ở trận khai mạc World Cup 2026, điều mà không người hâm mộ nào mong muốn. Tấm thẻ đỏ của Cristiano Ronaldo không chỉ là một khoảnh khắc nóng này, mà còn có thể kéo theo hệ lụy lớn cho cả đội tuyển Bồ Đào Nha trên hành trình đến World Cup 2026. Chúng tôi sẽ cập nhật ngay khi FIFA đưa ra phán quyết cuối cùng. Chelsea muốn nổ siêu bom tấn Vinicius giá 150 triệu euro. Theo nhiều nguồn tin quốc tế, Chelsea đang sẵn sàng chi ra 150 triệu euro để chiêu mộ Vinicius Junior từ Real Madrid. Nếu thương vụ này được kích nổ, Chelsea sẽ phá vỡ kỷ lục chuyển nhượng của Premier League, vượt qua mốc 140 triệu euro mà Alexander Isak từng thiết lập khi gia nhập Liverpool. Đây không chỉ là một mức giá lớn, mà còn là tuyên bố của Chelsea rằng họ muốn trở lại vị thế ông lớn tại bóng đá Anh. Vinicius bất mãn, lương không bằng Mbappé. Nguyên nhân sâu xa khiến thương vụ này trở nên nóng hơn bao giờ hết nằm ở chính nội bộ Real Madrid. Đội ngũ của Vinicius đã yêu cầu Real nâng thu nhập của anh lên tương đương với Kylian Mbappé. Bất kể Mbappé đang nhận bao nhiêu, Vinicius muốn được chi trả ngang bằng, kể cả các khoản thưởng. Tuy nhiên, Real Madrid chỉ đề nghị mức lương cố định 20 triệu euro năm, chưa bao gồm khoản thưởng bổ sung 10 triệu euro. Và điều này khiến phía Vinicius không hài lòng. Họ cho rằng Real đang đánh giá thấp tầm quan trọng của anh trong đội bóng. Đàm phán hợp đồng bế tắc hoàn toàn. Các cuộc thương lượng giữa Vinicius và Real Madrid đã chính thức rơi vào bế tắc. Không bên nào chịu nhượng bộ. Vinicius muốn lương ngang Mbappé. Real chỉ muốn mức cố định 20 triệu euro. Điều đó đồng nghĩa rằng khả năng Real buộc phải bán Vinicius trong kỳ chuyển nhượng hè 2026 là hoàn toàn có thật. Và Chelsea đang đứng sẵn trước cánh cửa đó. Vai trò của Vinicius không còn chắc chắn dưới thời Xabi Alonso. Một yếu tố khác khiến tương lai của Vinicius trở nên mong manh hơn bao giờ hết chính là sự thay đổi trên băng ghế huấn luyện. Kể từ khi huấn luyện viên Xabi Alonso lên nắm quyền, vị trí của Vinicius trong đội hình Real Madrid không còn được đảm bảo tuyệt đối. Thậm chí, ở một số trận đấu lớn, Vinicius đã bị thay ra sớm và từng tỏ thái độ không hài lòng. Điều này làm 10 dấy lên nghi ngờ rằng Xabi Alonso, huấn luyện viên, không xem Vinicius là nhân tố không thể đụng đến như cách Carlo Ancelotti từng làm trước đây. Chelsea chuẩn bị bước vào cuộc chiến. Với mức giá 150 triệu euro cùng bối cảnh cầu thủ bất mãn, hợp đồng bế tắc, vai trò lung lay, Chelsea đang tin rằng đây là thời điểm vàng để tiếp cận Vinicius. Nếu ký được, Chelsea sẽ sở hữu một mũi công siêu tốc, kỹ thuật hàng đầu và tạo thành bộ ba tấn công đậm chất Brazil trong mùa giải 2026 đến 2027. Thương vụ Vinicius Junior đang phát triển theo chiều hướng căng thẳng và 150 triệu euro của Chelsea có thể là đòn quyết định khiến Real Madrid buộc phải nhả người. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật khi có diễn biến mới. Tin nóng, Tottenham nhận cú đáng mạnh, PAPSAR báo tin giữ ngay trước đại chiến. Thưa quý vị, trong loạt trận quốc tế vừa qua, tiền vệ Pape Matar Sarr đã bất ngờ gặp chấn thương khi thi đấu cho đội tuyển Senegal. Đây là tin cực kỳ xấu đối với Tottenham, bởi Sarr chính là một trong những nhân tố quan trọng nhất ở tuyến giữa của họ mùa này. Theo các nguồn tin ban đầu, Sarr buộc phải rời sân sớm và đang được đội ngũ y tế kiểm tra thêm để xác định mức độ chấn thương. Dù chưa có kết luận chính thức, nhưng bầu không khí tại Tottenham đã bắt đầu trở nên nặng nề. Tottenham khủng hoảng lực lượng, tuyến giữa gần như trống rỗng. Điều khiến huấn luyện viên và cổ động viên Spain lo lắng nhất không chỉ là chấn thương của Sarr, mà là bởi trước đó, hàng loạt trụ cột ở khu trung tuyến đã lần lượt nằm bệnh. James Maddison nghỉ dài hạn. Yves Bissouma chưa hẹn ngày trở lại. Rodrigo Bentancur vẫn đang trong quá trình hồi phục. Giờ đây, với việc Pape Sarr trở thành cái tên mới nhất gia nhập danh sách thương binh, Tottenham gần như không còn bất kỳ phương án chất lượng nào cho tuyến giữa. Một đội bóng đang chạy đua top 4 lại rơi vào cảnh mỏng manh, dễ vỡ như thế này, quả thật là cơn ác mộng đúng nghĩa. Và điều tệ nhất, đại chiến với Arsenal đang tới rất gần. Đúng vậy, quý vị. Ngay cuối tuần này, Tottenham sẽ bước vào trận Derby Bắc London, trận đấu được xem là một trong những cuộc đối đầu căng thẳng nhất nước Anh. Arsenal thì đang có phong độ cao, lực lượng ổn định. Trong khi Tottenham lại bước vào trận đấu với đội hình bể nát, đặc biệt ở khu vực then chốt nhất, tuyến giữa. Một cuộc chiến mà trước đây Tottenham luôn tự tin, giờ bỗng trở thành trận đấu mà họ chỉ có thể cầu mong phép màu. Chấn thương của Pape Matar Sarr đang khiến toàn bộ kế hoạch của Tottenham bị đảo lộn nghiêm trọng. Không chỉ ảnh hưởng tới phong độ mà còn đe dọa khả năng cạnh tranh ở giai đoạn quyết định của mùa giải.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình trạng của SRL cũng như lực lượng Tottenham trước trận derby với Arsenal. Chốc, tài năng trẻ Dean Huijsen gặp vấn đề cơ bắp trong buổi tập của tuyển Tây Ban Nha. Thưa quý vị, Real Madrid vừa nhận tin không thể tệ hơn khi Dean Huijsen, một trong những tài năng trẻ được kỳ vọng, đã gặp vấn đề về cơ bắp trong buổi tập của đội tuyển Tây Ban Nha. Theo thông tin ban đầu, cầu thủ này phải tạm dừng tập luyện và đang được đội ngũ y tế theo dõi sát sao. Dù chưa có kết luận chính thức, nhưng Real Madrid không hề muốn nhận thêm một ca chấn thương nào nữa ở thời điểm này. Không chỉ Dean Huijsen, Real còn nơm nớp lo sợ về Mbappé. Nếu chuyện của Dean Huijsen đã khiến người hâm mộ lo lắng, thì tình trạng của Kylian Mbappé còn khiến Real Madrid thực sự đứng ngồi không yên. Ngôi sao người Pháp đang gặp vấn đề ở mắt cá chân sau trận đấu gần nhất. Dù mức độ chấn thương chưa được công bố chi tiết, nhưng tất cả đều hiểu rằng chỉ cần Mbappé có dấu hiệu không ổn, thì Real Madrid sẽ lập tức rơi vào cảnh báo đỏ. Ở mùa giải này, Mbappé là mảnh ghép vô cùng quan trọng trong hàng công của Real và bất cứ chấn thương nào của anh đều là đòn giáng mạnh vào tham vọng của đội bóng Hoàng gia. Real Madrid cần trụ cột trở lại ngay, ngôi đầu La Liga đang bị đe dọa. Real Madrid lúc này đang giữ ngôi đầu bảng La Liga. Nhưng để duy trì vị trí ấy, họ bắt buộc phải có đầy đủ lực lượng, đặc biệt là những cái tên quan trọng như Mbappé. Cơn bão chấn thương từng gây ám ảnh Real ở đầu mùa và giờ nguy cơ đó đang quay trở lại. Việc Dean Huijsen gặp vấn đề, cộng thêm nỗi lo về Mbappé khiến ban huấn luyện Real phải căng như dây đàn. Bởi chỉ cần một vài trụ cột nghỉ dài hạn, Real Madrid có thể phải trả giá bằng chính ngôi đầu La Liga, mục tiêu mà họ đang chiến đấu quyết liệt để bảo vệ. Virus FIFA một lần nữa gieo rắc nỗi ám ảnh lên Real Madrid. Dean Huijsen gặp vấn đề cơ bắp, Mbappé chấn thương mắt cá. Tất cả đang tạo nên bầu không khí căng thẳng trước khi Real Madrid trở lại với La Liga.